Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Và hôm nay chúng ta tiếp tục với series lọ mọ sửa xe máy. Ngày hôm nay thì mình có một số các cái con linh kiện ở xe máy. Trước mình có làm video về số con như đèn này, đèn halogen này, ở cái bóng đèn pha của xe máy này. Còn là con ICD xe máy này. Ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về con IC sạc cho xe máy anh em. Rồi đây mình có một con IC sạc cho xe máy. Đây, nó chính là con này. Cái con này là cái con hỏng này. Con này chỉ là HD031 12V. Đây, từ năm 12 rồi anh em ạ. Có tem biết các kiểu. Ngày hôm nay thì mình có một con sạc mới mua. Con này thì ở trên thị trường cũng rẻ thôi, nó chỉ tầm 35 đến 40 nghìn thôi. Anh em có thể mua ở các cửa hàng phụ tùng xe máy hoặc là chợ rời. Nó là bộ nạp ổn áp cho xe máy 12V nhá. Bộ nạp hay bộ sạc hay là IC sạc thì nó vẫn là một con thôi anh em ạ. Cái con này thì nó có tác dụng là nó sẽ lấy điện từ mâm lửa, tức là từ cái điện máy của xe máy này, nó sẽ cấp vào cho ắc quy và cho cả cái bóng đèn, hệ thống đèn của chúng ta. Cái con này nó nhiệm vụ là khá quan trọng. Con này thì nó sẽ ảnh hưởng đến hai cái thiết bị chúng ta hay gặp, đó chính là cái bóng đèn này. Rồi cái con này thì nó sẽ ảnh hưởng đến hai thiết bị chính của xe máy của chúng ta, đó chính là cái con ắc quy này. Rồi con này nó sẽ sạc cho ắc quy luôn đó, nó sẽ chuyển từ xoay chiều thành một chiều, sạc cho ắc quy là 12V. và cả cái là những cái bóng đèn của chúng ta này, như là cái bóng đèn đây, bóng đèn pha xe máy này đó. Chức năng chính của con này nó là như vậy. Và khi mà những cái lỗi mà chúng ta hay gặp đối với con này thì nó cũng sẽ liên quan chính đến hai cái thiết bị, đó là ắc quy và cái bóng đèn này. Đầu tiên là cái con này nó mà chết thì nó sẽ ảnh hưởng đến là chúng ta sẽ không thể là sạc được cho ắc quy, và dẫn đến là ắc quy thì sẽ không có điện và chúng ta sẽ không đề được này, không còi, không đèn, không xi nhan, nói chung là không có điện luôn, không có điện từ bình này đó. Và thứ hai là chúng ta sẽ bị hỏng cái chế độ bóng đèn pha này. Thường có một số con sạc này nó sẽ có là những cái trường hợp mà nó chết như này, nó chết, có thể nó chết hẳn thì nó sẽ không sạc được cho bình, hoặc là cái trường hợp thứ hai là nó kiểu nó ngắc ngoài ấy, thì nó dẫn đến là có thể chúng ta sẽ bị chết con ắc quy này đó, chết ắc quy, chết bóng. Đối với một số anh em khi mà sử dụng xe máy thì trong một trường hợp chúng ta dùng đèn pha này, chúng ta đi cái đèn pha thì nó sẽ có hai chế độ thường và chế độ đèn cốt. Đèn cốt là chế độ đèn sương mù đấy. Thì thường là nếu bóng này nó sẽ cháy, thường thì mình thấy kinh nghiệm sử dụng của mình xe máy nhá, nếu mà nó cháy một chế độ chẳng hạn như là đèn cốt này, có chế độ đèn thường vẫn dùng sử dụng bình thường, nhưng mà nếu các bạn bị cháy cả hai chế độ đèn cốt hay là đèn thường thì thường là nó sẽ chết luôn cả con IC sạc này đó. Và cái trường hợp mà nó chết con này thì có thể là ba trường hợp mình trước mình có nói rồi, đó là chúng ta sẽ chết ắc quy nhưng mà không chết bóng, có trường hợp chết bóng thì lại không chết ắc quy, có trường hợp thì chết hết cả hai, và có cái trường hợp là không chết gì cả mà cái này nó tự chết. Nó chết rồi thì nó không sạc được chỗ này, nó cũng không có điện lên bóng chẳng hạn. Rồi và cái này thì mình sẽ review cho anh em xem về cái con này xem như nào, mở hộp thử một cái. Còn đây là cái con chết này, đây là một cái hộp của nó này. Đấy, bộ đạn áp xe máy 12V0321, giá thì tầm 40 đến 45 nghìn đây. Đây có ghi là sử dụng cho Zimway 12V và sản xuất tại Hải Dương anh em ạ, Hùng Dũng HD. Cũng có tem tủng oách phết đây này, có tem của Hùng Dũng, tem bóng, tem bạc này đó. Giờ mở ra xem bên trong nhá. Tiêu chuẩn cũng ISO 901 2015 anh em ạ. Đó, đây là một em sạc mới tinh gì luôn. Tí nữa mình sẽ có một video chúng ta thay thử luôn, thay trên con zin. Đây là một em sạc mới này, nó là TD0320. Cái này chính là cái ngày mà sản xuất của nó đây anh em, T1011 tức là sản xuất vào tháng 10 năm 11, còn TD0320 tức là sản xuất tháng 3 năm 2020 đó. Hạn dùng này tháng 3 năm 2021 có hạn sử dụng anh em ạ. Và con này thì là sẽ đi đáp 12V đó. Đây là cái sạc này đây,
nó khá là nhẹ so với một cái sạc zin, là cái sạc zin nhưng mà cũng chết rồi, này khá là nhẹ. Ở đây là cái sạc đây cho anh em xem này, nó cũng chỉ có 4 cực thôi. 4 cực này thì nó sẽ có một chân từ mâm lửa vào, một chân ra đèn, một chân mát. Đấy, nó chỉ có 4 chân, một chân lên đèn 12V chân màu vàng. Đó. Bây giờ mình sẽ thay thử con này vào xe máy nhá. Vì trước có trường hợp đây, tiện đây có mua thêm một con bóng nữa này. Bóng này thì 35.000 này. Đó. Rồi. Đây, còn con bóng nữa này. Đây, thay luôn. Thường họ chết con này nó sẽ dẫn đến là chết cả bóng anh em ạ. Đây là sẽ phải thay luôn cả bóng. Đó. Đấy, chúng ta sẽ thay luôn cả bóng cả con này nhá. Chờ nếu mà anh em thay đèn mà chúng ta đi được 1-2 hôm chẳng hạn, hoặc là chúng ta ga to lên thì bóng nó bị cháy chẳng hạn, thì bắt buộc là chúng ta sẽ phải thay thêm con này nha anh em. Đó là lưu ý của mình. Bây giờ thì chúng ta sẽ lắp vào xe. Đấy, thử nhá. Đây, cháy bóng rồi nha. Đạp 4 chân mạnh lắm. Tao phải bảo là nó ấy cái mua cái đó tại vì ấy còn cũng lấy 100 mua đồ này bán lúa mình bảo 300 mẹ nó mua thứ 2.2. Nó hỏi còn kia cái công an bọn mình một tôi thành là giải nhất một giây cũng là 9 giờ hơn nữa. Can nhựa này là 20 lít.
sạc cái thế là đường nó sáng nó không cháy. Nóng quá là cháu đã chui ra là bấm điện cho nên là cho đây luôn rồi điện là Điện nó sáng thì nó làm cái thứ chứ xong. chưa dầu tháo Ở đây cái máy phổi cho nó máy phổi. không cần Đó ấy.